Bạn nhìn thấy gì ở con ếch này? Một con ếch có quá nhiều chân, quá nhiều theo kiểu thừa thãi một cách sai trái. Nếu gặp nó ngoài tự nhiên, phản ứng đầu tiên của chúng ta chắc chắn sẽ là lỗi ghen, một chút nhầm lẫn của mẹ tự nhiên trong lúc copy-paste ADN thôi. Nhưng lần này không phải, có một kẻ hoàn toàn tỉnh táo đứng sau vụ việc này. Đừng vội hỏi nó là con gì, nó sống ra sao, hay vòng đời nó như thế nào. Chúng ta chưa đi xa đến thế. Câu hỏi ngay lúc này đập thẳng vào mặt chúng ta là: một con sán nhỏ bé bằng cách nào có thể khiến một con ếch mọc ra đến 6 cái chân? Để giải mã vụ này, trước hết phải nhìn xem hung thủ đặt chân ở đâu. Raby Ryer là một loài sán ký sinh, nhưng thứ đáng chú ý không phải là kích thước còi cọc của nó, mà là cái vị trí mà nó định cư trong cơ thể con ếch. Bởi vì khi một con đồng lộc còn đang bơi lội tung tăng, những chiếc chân của nó thực ra chưa hề tồn tại. Chúng chỉ là những bản vẽ phác thảo đang được xây dựng từng bước dưới sự điều khiển của cả một mạng lưới tín hiệu phát triển cực kỳ phức tạp. Và chính xác là vào lúc cái công trường xây dựng ấy đang bận rộn nhất, Raby Ryer xuất hiện. Để tạo ra một chiếc chân bình thường, cơ thể phải phối hợp hàng loạt tín hiệu tinh vi. Tế bào nào phải phân chia, mọc ở đâu, đi theo hướng nào, và khi nào thì dừng lại, để tránh biến thành quái vật. Cơ thể đang phát triển một hệ thống cực kỳ nhạy cảm. Nó giống như một dây chuyền pha chế hóa chất vậy. Chỉ cần sơ sẩy đổ nhầm một giọt dung dịch vào đúng giây phút quyết định, bùm, hỏng bét. Và đó chính là đòn bẩy của vụ án này. Raby Ryer không cần biết cách xây dựng chiếc chân, nó chỉ cần thò tay vào đúng chỗ chiếc chân đang được xây dựng. Vậy cụ thể nó đã giở trò gì ở hiện trường? Hành trình của hung thủ diễn ra như sau. Nó xâm nhập vào nòng nọc, âm thầm rồi định cư hẳn ở các mô. Trong đó, các bào nang có xu hướng phân bố tập trung nhiều ở quanh vùng mầm chi đang phát triển. Các nghiên cứu đã liên hệ sự hiện diện của Raby Ryer với việc làm xáo trộn các tín hiệu phát triển chi. Dù thú thật là cơ chế phân tử chính xác từng mm, thì đến nay vẫn còn đang khiến nhiều nhà khoa học phải đau đầu. Nhìn vào đây, cho dễ hình dung nhé. Bình thường, phát triển mầm chi, phát triển đúng vị trí, phân hóa chân bình thường. Khi có Raby Ryer, mầm chi, tín hiệu bị xáo trộn, phát triển bất bình thường, chân thừa, chân thiếu, dính ngón trùng, chân xoắn tích. Cho nên tóm lại, Raby Ryer không trực tiếp xây thêm một chiếc chân thứ 6, nó chỉ làm lệch cái hệ thống vốn dĩ tạo ra một chiếc chân bình thường. Đến đây chắc chắn trong đầu các bạn sẽ nảy ra một câu hỏi cực kỳ hợp lý. Nếu nó phá hoại cơ thể con ếch thì rốt cuộc nó được lợi cái gì? Chẳng lẽ nó cố tình tạo ra một con ếch 6 chân chỉ để cho đẹp đội hình? Cứ từ từ, đừng vội kết luận theo kiểu phim hoạt hình. Đây là cái bẫy mà rất nhiều người dễ mắc phải khi nhìn vào thiên nhiên. Cứ thấy một hiện tượng kỳ dị là nghĩ ngay đến mục đích có chủ ý, kiểu như ôi con sán thông minh quá, nó muốn con ếch mọc 6 chân để làm vũ khí bí mật. Xin lỗi, tiến hóa không chạy theo kịch bản Hollywood. Raby Ryer không hề có một bản thiết kế chi tiết trên bàn làm việc kiểu hôm nay ta phải vẽ cho con ếch này thêm một cái chân bên trái cho nó ngầu. Chiếc chân thứ 6 có thể không phải mục tiêu trực tiếp của quá trình chọn lọc. Nó có thể là một trong những hậu quả của cơ chế can thiệp vào quá trình phát triển, vốn tạo ra một phổ các dị tật khác nhau. Thứ có thể được chọn lọc qua hàng triệu năm không phải bản thân chiếc chân thứ 6 đứng độc lập, mà là cơ chế can thiệp tạo ra sự xáo trộn đó. Vậy thì nếu không phải để khoe chiến tích, con sán này thực sự cần cái gì? Muốn hiểu nó được lợi gì, chúng ta phải nhớ một nguyên tắc sinh học cơ bản. Con sán này không có ý định ở nhờ nhà con ếch suốt đời. Raby Ryer cần truyền từ ếch sang một vật chủ cuối để hoàn thành giai đoạn trưởng thành và sinh sản, và trạm dừng chân tiếp theo của nó là con chim. Mọi chuyện bắt đầu sáng tỏ rồi đấy. Raby Ryer trưởng thành và sinh sản trong con chim. Và khi nó đang ở trong con ếch, nó mới chỉ là một vị khách đang quái giang ở vật chủ trung gian. Vậy bài toán đặt ra là, để hoàn thành chu trình vòng đời của con sán, con ếch bắt buộc phải bị con chim ăn thịt. Và thế là chúng ta nối lại được các mảnh ghép của vụ án theo một chuỗi logic chặt chẽ. Raby Ryer can thiệp vào quá trình phát triển, gây ra dị tật chi, có thể làm giảm khả năng vận động và khả năng thoát thân của con ếch. Điều đó làm tăng nguy cơ bị săn mồi tùy thuộc vào bối cảnh môi trường sinh thái. Và nếu bị chim ăn, ký sinh trùng sẽ có cơ hội truyền sang vật chủ cuối. Nhưng hãy nhớ rõ ranh giới khoa học ở đây nhé. Không có một bằng chứng trực tiếp nào khẳng định chim chủ động ưu tiên nhắm vào ếch dị dạng cả. Chúng ta không nói chim thích ăn ếch dị dạng hay Raby Ryer chủ động làm ếch dễ bị chim phát hiện. Mà bản chất là sự xáo trộn phát triển dẫn đến dị tật
dị tật làm suy giảm khả năng vận động, và nếu vô tình bị ăn trong hệ sinh thái, thì đó chính là cánh cửa để Ribeirão bước tiếp trên hành trình của mình. Và đây chính là cú lật lớn nhất của toàn bộ câu chuyện, khiến Ribeirão khác biệt hoàn toàn so với mô hình thao túng hành vi thông thường. Nó không cần phải đóng vai ông chủ ra lệnh, ê con kia, đi sang trái, nhảy xuống. Thay vào đó, ký sinh trùng làm thay đổi một biến số ở tầng phát triển, và từ đó làm thay đổi không gian xác suất của những gì xảy ra tiếp theo. Cơ thể thay đổi, vận động thay đổi, tương tác môi trường thay đổi, xác suất bị ăn thay đổi, và cuối cùng là cơ hội truyền nhiễm thay đổi. Đây không phải là điều khiển hành vi, đây là thay đổi điều kiện để mở ra một không gian xác suất mới cho hệ thống. Một chuỗi domino hoàn hảo đến lành người. Đến đây, có lẽ bạn sẽ thắc mắc rốt cuộc vòng đời của con sán này diễn ra như thế nào. Được rồi, đến lúc chúng ta mở bản đồ lớn ra xem. Sán phát triển và trưởng thành trong con chim. Chim thải trứng sán ra môi trường theo phân những quả trứng ấy xuống nước và tiếp tục phát triển. Sau đó chúng gặp ốc, tiếp tục phát triển rồi rời cơ thể ốc và tìm đến nòng nọc. Và đây mới là đoạn chúng ta vừa mới theo dõi. Ở nòng nọc, nó tiếp tục phát triển và gây ra biến dị ở chi của ếch. Và tiếp theo là ếch bị chim ăn và sán quay trở lại cơ thể con chim, hoàn thành chu kỳ của mình. Đấy, toàn bộ vụ án ếch mọc thừa chân ly kỳ đến mức khó tin mà chúng ta vừa theo dõi, thực ra chỉ là một đoạn ngắn trong cả vòng đời khổng lồ của con sán này. Nhìn lại một chút, bạn sẽ thấy tiến hóa đôi khi cực kỳ tàn nhẫn. Con ếch nhìn vào cơ thể của mình và thấy một thảm họa dị dạng. Chúng ta nhìn vào con sán và thấy một hiện tượng kỳ lạ. Còn tiến hóa thì chỉ nhìn thấy một bài toán xác suất di truyền. Cái chúng ta đang thấy tưởng như là một thảm họa đối với con ếch, nhưng nó lại mở ra một lợi thế tiến hóa đối với loài ký sinh trùng này. Nghĩ lại thì lúc đầu video chúng ta trầm trồ trước một con ếch 6 chân và tưởng đó chỉ là một lỗi phần mềm ngớ ngẩn. Rồi chúng ta lùng sục ra hung thủ. Nhưng điểm đáng suy ngẫm nhất của vụ án này không phải là việc Ribeirão có quyền năng sai khiến hay bẻ cong con ếch theo ý muốn, mà ở chỗ thay vì điều khiển trực tiếp hành vi, ký sinh trùng chỉ cần thay đổi biến số nền tảng ở giai đoạn trưởng thành. Rồi từ đó không gian xác suất tự động dịch chuyển để những hệ quả phía sau tự nối dài thành một chuỗi sự kiện hoàn chỉnh.